kết thúc nha anh em. Nói chung là được đón 2 kiện gửi trong chú ở Đồng Nai. Mình chỉ cố gắng để cũ đến Tây anh em an toàn nhất có thể về tiền ship rẻ nhất có thể đến Tây anh em nha, để mình cùng nhau hỗ trợ anh em bộ môn đam mê của mình vô này chơi nha anh em. Rồi ok nha anh em, cảm ơn anh em. Rồi mời anh em xem ngắm một số hình dáng cũ đồ lé rồi nha anh em. Rồi mời anh em.